Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chỉ cần cho thêm trứng vào đậu phộng và trộn đều. Làm theo cách này, đậu phộng của mình sẽ giòn tan không ngờ, lại còn giữ được độ giòn rất lâu nữa. Ăn vặt hay ăn với cơm bắt ghiền luôn đó nha. Nào cùng vào bếp làm món này với mình, bảo đảm các bạn sẽ thích mê. Trước tiên mời các bạn xem qua những nguyên liệu cần chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Để làm món này ngon thì mình cần phải chọn những hạt đậu phộng thật là mẩy nha, không bị sâu mọt ha. Bên ngoài còn bao đủ lớp vỏ lụa để có thể bám được bột áo đó. Ở đây thì mình dùng 400g đậu phộng hạt. Mình đã lựa đều và bỏ đi những hạt không đẹp rồi. Sàng nhẹ cho rớt hết bụi. Bây giờ mình dùng một miếng vải mỏng thấm nước bao vào tay và nhẹ nhàng bóp đều. Đậu này mình sẽ không rửa mà dùng cách này để lấy bớt bụi bẩn bên ngoài vỏ đậu. Nếu các bạn sợ bẩn hoặc còn bụi nhiều thì mình có thể rửa, nhưng phải phơi nắng hoặc là để khô ráo hoàn toàn. Như vậy đậu của mình khi rang xong mới giòn lâu ha. Tiếp theo thì mình trộn 2 cái trứng vào đây. Trứng gà hay là trứng vịt đều được ha. Trứng thì mình dùng loại lớn, chừng 40 đến 50g một trứng. Sau đó thì mình dùng đũa đánh tan trứng và trộn đều lên. Trộn cho đến khi nào những hạt đậu đều áo được một lớp trứng ở bên ngoài như thế này là đạt. Nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh bột ớt để đậu có vị đậm đà hơn, thêm vị cay nhẹ nữa và màu sắc bắt mắt. Nếu bạn không thích ăn cay thì mình có thể bỏ qua phần bột ớt nha. Trộn đều tất cả lên nè. Tiếp theo thì mình sẽ đi áo bột ở bên ngoài. Dùng bột chiên giòn và bột bắp để áo. Đầu tiên thì mình dùng bột chiên giòn. Đừng cho quá nhiều một lần nha các bạn. Cho từ từ vừa phải, cứ 1-2 muỗng cà phê vung một lần nha. Trộn cho áo hết lớp bột đó rồi mình rắc tiếp nha. Khi thấy bột chiên giòn được áo đủ rồi thì mình rắc thêm một lớp bột bắp xen kẽ ha. Bột bắp sẽ giúp hạt đậu được tơi hơn nè. Có thể đeo bao tay vào để tách hạt đậu. Xoa đều bột để đậu được tơi, áo bột đều hơn nha. Để trông thố khó trộn nên mình cho ra một cái mâm phẳng để áo bột. Rắc bột đến khi bên ngoài áo vừa đủ một lớp bột trắng. Các hạt đậu được tách rời đều như thế này là được ha. Bây giờ mình chuẩn bị đi chiên đậu nha. Cho dầu vào chảo và mình đợi cho dầu nóng. Mình dùng lượng dầu đủ để chiên ngập đậu nha các bạn. Các bạn yên tâm vì chiên như thế này đậu không bị ngấm dầu đâu. Lại chín đều và nhanh hơn so với cách rang rất là nhiều đó. Mình thử dầu bằng cách cho đũa vào. Thấy dầu sôi sủi tăm ở đầu đũa như thế này. Hoặc là mình cho thử một hạt đậu vào. Thấy đậu ngay lập tức sôi lên là được rồi đó. Bây giờ mình dùng một cái vá nè. Rây nhẹ để cái phần bột dư nó rơi ra. Rồi mình cho đậu vào chiên. Cho vào nhẹ nhàng cẩn thận. Khi chiên thì các bạn yên tâm, đậu được bao bột nên sẽ không bị văng dầu đâu. Dùng đũa đảo nhẹ để đậu phộng được chín đều ha. Mình chiên như thế này khoảng 5 phút. Sau đó vớt thử một hạt đậu ra. Đậu đã sắp chín rồi. Mình chiên thêm từ 7 đến 8 phút nữa. Đảo đều nhẹ nhàng. Thử lại một lần nữa. Đậu đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra rổ nè. Để khoảng 5 phút cho đậu nguội bớt. Sau đó thì mình bật bếp cho dầu nó sôi lên. Tiếp tục cho đậu vào chiên lần thứ 2. Chiên lần 2 thì giúp đậu được giòn hơn đó các bạn. Lần này thì mình chiên từ 20 đến 30 giây thôi nha. Nhớ là không chiên lần thứ 2 này quá lâu, đậu sẽ bị cháy nha các bạn. Sau đó thì mình vớt ra rổ để cho ráo dầu ha. Tiếp theo mình chuẩn bị một cái chảo khác. Các bạn nên chọn chảo đáy trũng để mình dễ đảo đều nha. Cho một ít dầu vào chảo khoảng từ 2 đến 3 muỗng canh. Thêm vào 3 đến 4 muỗng canh đường tùy theo các bạn thích ăn ngọt hay là ít ngọt ha. Nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối. Để lửa vừa, mình đợi cho đường tan và chuyển sang thành màu caramel.
Các bạn nhớ canh nha, vì đường chuyển sang đen rất là nhanh luôn đó. Khi đường chuyển sang màu nâu caramel như thế này thì mình cho đậu vào và đảo đều tay. Sau đó tắt bếp và tiếp tục đảo cho đến khi đậu được áo đều một lớp đường caramel bên ngoài. Thêm một chút mè rang rắc lên và đảo chung với đậu nè. Sau đó trút đậu ra một cái khay rộng, trải đều để đậu mau nguội ha. Dùng tay gỡ từng hạt đậu còn dính chùm ra, gỡ lúc còn nóng sẽ dễ hơn nha. Rồi đợi cho đậu thật nguội, đậu giòn là dùng được rồi các bạn. Mình cho vào hũ, đậy kín và dùng dần. Các bạn thấy lớp bột ba bên ngoài khô lại và rất là giòn. Đậu bên trong cũng giòn tan luôn. Phần bột thấm vị mặn mặn, ngọt ngọt rất là ngon luôn đó các bạn. Những hạt đậu đều và tơi. Khi để nguội không bao giờ bị dính vào nhau đâu nha. Món này làm để Tết mình nhâm nhi, ăn vặt, chuyện trò với nhau và làm món nhắm thì hết sảy luôn nha. Thật dễ phải không các bạn? Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng. Nếu thích cách chia sẻ, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.